Sang Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quyền Linh, Hồng Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Bond thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sang Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, ngày hôm nay chương trình Mái ấm gia đình Việt đang có mặt tại Nghệ An. Chúng tôi đến Nghệ An với một cái tinh thần quyết liệt để có thể hỗ trợ và chia sẻ những hoàn cảnh khó khăn. Và Nghệ An cũng đón chúng tôi bằng một cái nắng chói chang. Và một nhiệt độ rất là ấm áp. Không sao cả, tất cả không là vấn đề. Vấn đề là chủ yếu là vui và hạnh phúc để lan tỏa những cái thông điệp tích cực trong cuộc sống này. Đó là hãy vươn lên, hãy cố gắng, hãy nỗ lực, không dừng lại để chúng ta có thể xóa đi những muộn phiền, những khó khăn trong cuộc sống này. Xin chào Nghệ An thân yêu. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ hai người nghệ sĩ, một người đẹp trai, một người đẹp gái. Đó chính là Tuấn Tú và Thanh Hương. Xin chào anh. Xin chào bà con. Xin chào bà con. Chào anh ạ. Hai bạn thì từ thủ đô Hà Nội di chuyển về Nghệ An chắc cũng xa hả? Vâng, em chạy bộ đến đây rồi. Chạy bộ rồi. Chạy từ Hà Nội lên đây. Thanh Hương chắc là đạp hả? Dạ không, em đi Căng Hải anh ạ. Cũng chạy bộ đến đây anh ạ. Nhưng mà em chân em ngắn hơn chân anh Tuấn Tú nên là em đi từ sớm. Sáng sớm tinh mơ là dậy em đã đi rồi. Đứng gần Tuấn Tú thấy tôi mắc cỡ, tôi cũng đẹp trai, đẹp trai quá. Anh là thần tượng của em rồi, của rất nhiều vị khán giả, có đúng không ạ? Và khi mà được đến đây, đến với Nghệ An ấy, thì đúng là như anh Quyền Linh có nói thì Tuấn Tú với Thanh Hương cũng như ekip chương trình đã được tận hưởng một cái đặc sản của Nghệ An, đấy là gió và rất nóng. Đấy, Tú thấy rằng ấy, bình thường ấy, nếu mà như ở các chỗ khác ấy, khi nào có gió thì nó mát, nhưng mà đây càng gió thì càng nóng, càng gió thì càng nóng, thế mới hay. Đúng đó, càng gió càng nóng. Trời ơi, đặc sản Nghệ An. Buổi trưa này mà nắng nóng thế này mà ăn cu đơ đó, uống nước chè đó thì nó ngon lắm mà. Ở Nghi Lộc có dưa lê cũng ngon nữa nha. Còn Thanh Hương mà em cảm thấy thế nào? Vâng, em rất là vui ngày hôm nay được gặp lại anh ở đây. Cũng rất là lâu rồi anh em mình mới có cơ hội gặp lại nhau. Hôm nay Thanh Hương rất là vui khi được đến với Nghệ An. Và vừa nãy đến đây thì mọi người cũng nói là Hương ơi, ăn đặc sản có thấy ngon không? Thì mọi người bảo đặc sản là nắng gió đấy anh ạ. Hôm nay là một ngày rất là ấm áp. Hy vọng rằng Tuấn Tú với lại Thanh Hương cũng sẽ hỗ trợ những gia đình, đặc biệt là những gia đình có các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn để có thể vượt qua những khó khăn đó, để có những cái giải thưởng đem về cho gia đình. Dạ. Thưa quý vị, để biết hoàn cảnh gia đình của ba em nhỏ ngày hôm nay như thế nào, xin mời quý vị đến với hình ảnh sau đây. Chúng ta đến với hình ảnh gia đình đầu tiên. Xin mời. Con tên Phạm Thanh Hương. Hiện tại con học lớp 7 trường trung học cơ sở Liên Lý. Con sinh sống với em với mẹ. Gia bà con bị tai nạn mất rồi. Khi nữa con học lớp 1 hoặc lớp 2 chứ đợi. Về sau mẹ mới nói cho con biết chứ khi nữa là con không biết gì cả. Công việc chính của tôi là từ nấu ăn, thì chăn nuôi trong gia đình và làm ruộng và làm các công việc vặt vặt để kiếm sống qua ngày. Phải đi chạy thận từ khi bị đến năm nay là được hơn 4 năm rồi. Phải đi vào bệnh viện tỉnh mà điều trị cho bệnh này bị nặng rồi, bị giai đoạn cuối rồi. Chi phí của chạy thận là một tháng là hết tổng thải là phí 3 triệu, hơn 3 triệu. Cùng đi về là cùng mệt, nằm cả buổi, có khi là nằm cả tối không ăn gì cả. Có vài lần con thấy mẹ khóc, mẹ đau ở đầu chóng mặt, buồn nôn. Nhưng lúc mẹ đi chạy thận thì chúng con không muốn xa mẹ chút nào. Hai đứa con ở nhà một mình thì thường là nấu cơm, cầm cơm.
Thường lúc nào đau thì cùng nịn trong người thôi, chứ chẳng tâm sự với ai cả. Cứ suy nghĩ nhiều khi cũng khóc một mình, không lọc được nữa là có thể chết trên giường luôn, thì cũng suy nghĩ tội con. Giờ hai bé đang còn nhỏ thì cố gắng là chạy thần đều đặn duy trì sự sống. Con muốn làm là công an và bác sĩ. Tại vì công an để bảo vệ, còn bác sĩ thì để khám bệnh cho mẹ. Con có yêu thương mẹ. Mẹ đau thì con đau lòng. Con rất yêu mẹ, con mong muốn rằng mẹ sẽ khỏe mạnh và sống thật lâu. Mẹ không biết là mẹ đi lúc nào. Thì mong ra có hai con là phải ngoan ngoãn, phải học giỏi. Mẹ rất thương và rất yêu hai con. Chào chị, chào các con. Em biết là chị rất là xúc động. Nhìn hai đứa nhỏ nó khóc mà tôi tin chắc rằng chẳng ai chịu được đâu quý vị. Chị chạy thận được mấy năm rồi? Được hơn 4 năm. Rồi tiền đâu chị chạy thận? Rồi tiền đâu chị lo cho mấy đứa nhỏ? Lúc đầu thì cũng có anh em bạn bè, anh làng xóm xung quanh giúp đỡ, nhưng sau thì 2 năm sau này thì cũng có thì phải vay mượn thêm ạ. Con gái ơi. Dạ. Nãy con thấy mẹ con khóc, con thấy hình như vậy con cũng khóc. Con thấy thương mẹ. Con thương mẹ hả? Một người mẹ gần như không có làm việc gì hết, suốt ngày đi chạy thận, không có việc làm, không có tiền. Rồi hai đứa con nhỏ, hai cô gái này sẽ nương nhờ vào ai? Hai vợ chồng em ấy cũng mới sinh thêm một cháu nữa. Mà khi mà nhìn những cái cháu bé như này, em thực sự là thấy là mình cần phải chia sẻ nhiều hơn với tất cả mọi người, và đặc biệt là với gia đình của chị đây. Khi mà các cháu đã không có cái sự mà quan tâm chăm sóc từ người bố, mà mẹ thì lại bệnh tật như thế này. Khi mà em nhìn cái hình ảnh cái tay của chị ấy, xin phép chị cho em nhìn một chút kỹ hơn được không? Đây, các bạn nhìn thấy có nghĩa là nó không còn chỗ để mà cắm được cái kim vào nữa ấy. Mà cho nên là khi quý vị thấy đó, Tuấn Tú ngẹn lời mà không thể nói được luôn. Bây giờ chỉ có những giọt nước mắt mới xoa dịu những nỗi đau của gia đình chị thôi. Em cũng là mẹ của hai cô công chúa giống chị. Nhưng em may mắn hơn chị là em không ở trong một cái hoàn cảnh như này. Nhưng từ đó thì em lại thấy rằng là mình quá nhỏ bé. Em không phục chị lắm. Chị cố gắng lên chị ạ. Thật ra thì chúng ta luôn luôn nói với chị rằng là chị hãy cố gắng lên. Nhưng chị cố gắng bằng cách nào? Làm sao để chị cố gắng được trong cái sức khỏe chị như vậy? Cố gắng cách nào đây? Khó đó. Dạ. Tôi nghĩ rằng mọi sự cố gắng của chị gần như là kiệt sức. Nếu chúng ta lâm vào hoàn cảnh này, chúng ta cũng không biết giải quyết làm sao cả. Tiền đâu chạy thận hàng ngày, một ngày nào cũng chị phải chạy thận cả. Tiền đâu đi chợ mua thức ăn cho con, cũng không có tiền luôn. Nếu có một điều ước cho gia đình mình, con sẽ ước gì hả Hương? Dạ, có nữa con có nhiều tiền để chữa bệnh và mua thuốc cho mẹ. Có nhiều tiền để chữa bệnh và mua thuốc cho mẹ. Một ước mơ, tôi nghĩ rằng mọi người sẽ hỗ trợ để có ước mơ đó. Thưa quý vị, mới có gia đình đầu tiên thôi mà chúng ta rơi quá nhiều nước mắt. Rồi mọi điều sẽ trôi qua, chú tin là như vậy các con nha. Bây giờ thì Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai của chương trình. Con tên là Phạm Nguyễn Tấn Đạt, học trường Trung học cơ sở Nghi Phương. Con đang sống với bà ngoại, con anh hai. Con sống với dì. Mẹ con mất khi con mới ra đời.
Mẹ cháu mất năm 2011. Mẹ cháu bình thường, mẹ cháu khỏe, mà sinh cháu ra khỏi mẹ thì không biết rằng là mẹ chết. Sau khi con tôi mất là bố cháu là bỏ đi luôn. Khi con tôi mất được 3 tháng 10 ngày, chồng tôi bị ung thư máu nên chồng tôi cũng mất luôn. Tôi không có khả năng chăm hai cháu thì tôi là gửi lên cho nhà dì là một cháu. Khi đó là con 1 tuổi. Đến khi con 3 tuổi thì con đã nhận thức được mất mẹ. Mỗi lần con tủi thân đi qua bàn thờ mẹ, con không muốn nhìn. Tại vì nhìn sẽ nhớ mẹ. Con thấy bạn bè kêu mẹ ơi, con cảm thấy rất buồn. Vì con không còn mẹ để mà kêu. Nếu như con bố, hai anh em con sẽ bất cô đơn. Ngoài lần sinh nhật của con cảm thấy rất nhớ mẹ vì đó là ngày rỗ của mẹ con. Ở nhà tôi ba cháu làm rau, sau đó là 2 cháu hái rau rồi đem ra chợ bán. Cháu đi chợ bán là được 70.000 vì là cháu mua thức ăn. Còn là bao nhiêu là về là bỏ để dành dùm lại sau để mua sách vở cho cháu, may quần áo cho cháu. Mong là bà sẽ ở bên con và đừng rời xa con. Con quyết tâm học tập thật giỏi để sau này có một công việc ổn định và con sử dụng tiền về chăm lo cho bà. Bà giờ lớn tuổi rồi, nhưng mà bà mong ước nắng cho bà sống được năm nào, ngày nào, tháng nào để cho 2 cháu trưởng thành lên, có gia đình ấy, thì là bà cái nữa toàn vẹn. Con muốn sau này trưởng thành con sẽ là người tốt bụng và giúp đỡ người khác, không ai khó khăn. Khi đó mẹ ở trên trời rất vui vì con. Hai anh em con sẽ thay mẹ chăm sóc cho bà. Mẹ yên tâm nha. Bà có mấy người con? Tôi có 5 người con, chết 1 người, con 4 người. 4 đứa con gái chết, đến được con mình con trai, được con anh cả con trai. Rồi hiện nay con trai bà đang ở đâu? Con trai ở nhà cũng đi làm công ty đó. Làm công ty. Ba mình đi vậy có về thăm con không? Dạ không. Sao con không gọi điện cho ba? Không có số. Không có số của ba luôn hả? Từ đó giờ ba bỏ đi cũng không có về luôn con hả? Dạ không. Ây à, tụi nó còn nhỏ quá để cảm nhận quá nhiều nỗi đau trong gia đình như vậy. Em nghĩ là em không muốn hỏi con nhiều ở đây, sợ các con buồn. Nhưng mà em nghĩ tất cả mọi người ở đây đều hiểu là trẻ con nó không có tội. Nó như một cái trang giấy trắng vậy. Và người lớn thì có lẽ trong câu chuyện này thì đã làm các con buồn rất là nhiều. Và với hoàn cảnh của bà ơi, con thương bà lắm. Đáng lẽ tuổi của bà bây giờ là phải được nghỉ ngơi rồi. Em xin phép được chia sẻ một chút ạ. Còn một gia đình nữa đúng không anh? Hôm nay thì em đến đây với tâm thế là đến để gặp và chia sẻ với tất cả những câu chuyện trong ngày hôm nay. Nhưng mà em cũng xin phép là toàn bộ tất cả phần bồi dưỡng của em ngày hôm nay, chương trình dành cho em, thì em xin phép được gửi lại chương trình để gửi tới 3 gia đình ngày hôm nay. Con rất là thương bà và con không biết nói gì. Bà còn có 2 cháu trai. Vâng, bà đừng nghĩ nhiều bà nhé. Bà cố gắng giữ gìn sức khỏe. Con nghĩ là cuộc sống nó đã vậy rồi. Và nếu mà mình nghĩ về những cái chuyện nó đã qua thì con nghĩ nó sẽ còn buồn hơn nữa. Nên là bà hãy nhìn vào 2 đứa cháu rất là đáng yêu này, để mình có thể có một cái điều gì đó, nó là một cái sức mạnh để có thể được một cái bình an hơn trong cuộc sống này. Con rất là xúc động, con không biết phải nói gì. Con xin được chia sẻ với bà. Vâng. Dạ. Nếu như giờ con có một điều ước thì con sẽ ước gì Đạt?
Con ước mẹ được sống lại để bên con mãi mãi. Ước mẹ sống lại. Có lẽ đây là một điều ước không ai có thể giúp con được, nhưng mà con tin rằng á là mẹ con vẫn ở đâu đó, vẫn hiện diện quanh con, vẫn theo dõi từng bước đi của con. Mẹ con vẫn nghe lời con nói đó. Nếu mà mẹ linh thiêng đó thì mẹ của Đạt hãy gọi bố của Đạt về đi. Nếu mẹ Đạt có ở đâu đây đó thì hãy làm cách nào đó nói bố về với hai con đi. Cho dù khó khăn dù gì đi nữa thì vẫn có tình yêu thương của cha, có một trụ cột để có thể dẫn dắt hai con của mình. Tại sao lại im lặng như vậy, đúng không Tú? Tôi rất là mong khi xem chương trình này, nếu như anh là bố của các bé có xem chương trình này thì rất mong anh có một cái suy nghĩ gì đó, kể cả những lời động viên cũng được. Có thể hoàn cảnh của anh cũng không tốt, nhưng mà cũng về kinh tế, nhưng kể cả những lời động viên cũng được. Hãy cho các con một chút tình yêu để cho các con có thể vững tin hơn, bước tiếp cái con đường còn lại của mình, và cũng như là để bớt đi cái gánh nặng cho một người bà đã 83 tuổi như thế này. Rất là mong điều đó. Nào, hãy ôm các con vào lòng, hãy truyền những năng lượng tích cực cho các con, để các con có rất nhiều cái điều tốt đẹp trong cuộc sống này. Mong rằng rồi mọi thứ sẽ trôi qua bà nhé. 83 tuổi mà mỗi ngày đi bán rau như vậy, vài chục ngàn để nuôi cháu, khó quá. Chúng tôi chỉ biết là cầu nguyện những điều tốt đẹp nhất thôi nhé. Bây giờ mời quý vị chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi câu chuyện ngày hôm nay với gia đình thứ ba. Con tên là Nguyễn Thị Hương Thèn, năm nay học sinh lớp 7B, năm nay con 14 tuổi. Hiện con đang ở thôn Minh Tiến A, xã Thái Minh Thịnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh. Hiện con đang sống với mẹ. Ba của con thì mất được 9 năm rồi. Bé Hương Thèn là cháu là đẻ ra được 3 ngày. Tôi đưa vô viện tỉnh Hà Tĩnh á, bác sĩ nói là cháu bị tím bẩm sinh. Sợ con tôi kiểu không sống được nổi, tôi quyết định vay để đem con đi phẫu thuật. Tiền phẫu thuật là cùng 35 triệu. Hiện tại thì hàng tháng con mình đi khám định kỳ và một năm đi khám trong Huế một lần. Và hàng ngày con vẫn uống thuốc. Công việc hàng ngày của mẹ con thì sau là mẹ khỏe thì mẹ đánh giấy nhám, hoặc là làm ruộng, hoặc là đi bán về trái. Mẹ con sức yếu cũng không làm được nhiều như những người khác. Công việc của tôi làm ruộng thì nói thật chứ cũng không có thu nhập mấy, bởi vì tôi là kiểu là làm để mẹ con quanh năm để có gạo ăn, để mình không có tiền mua thì mình cũng phải làm đủ gạo lúa để mẹ con sinh sống. Sức khỏe của tôi là giờ tôi đôi lúc thì tôi cũng xấu ra, nếu mà con tôi mà biết được bệnh của tôi thì sợ nó buồn thì tôi giấu ở trong người tôi. Có lúc một năm phải đi viện đến 8 lần. Đôi lúc nhà không có gì ăn thì con lại phải ăn mít ốm. Khi mẹ con ngoài đông làm việc cái trên hàng thì con cảm thấy rất là thương mẹ. Có đôi lúc mẹ có xỉu ngoài đông. Con muốn giúp mẹ nhưng mà tuổi con còn nhỏ nên con chỉ là phụ giúp việc nhà thôi chứ con không làm được gì. Cuộc đời của tôi quá khó khăn, mong muốn là cuộc đời của con tôi là tương lai có thể đỡ hơn tôi nhiều cho tôi, chứ chẳng thà tôi chịu khổ cho tôi là không muốn con tôi phải chịu một cái cảnh giống tôi. Con cảm thấy là bản thân mình cũng may mắn khi có mẹ bên cạnh. Con muốn trở thành một người thiết kế thời trang để con có thể thiết kế một bộ đồ đẹp nhất để tặng mẹ. Con hứa với mẹ là sau này con sẽ là trở thành một người có ích cho xã hội và sẽ cố gắng kiếm tiền để lo cho mẹ. Con rất là yêu mẹ. Chào chị. Con phải hạnh phúc hơn gia đình hồi nãy là con còn mẹ để yêu. Đúng rồi.
một cái điều ước mà ai cũng nhói lòng, đó là con mong mẹ con sống lại. Vì thì mình phải hạnh phúc gấp hàng trăm lần như vậy con à. Dạ. Mình mấy đứa con chị? Có 2 đứa con ạ. 2 đứa hả? Là cái người kia là chị hay là em? Một đứa đầu là chị mà mới riêng gia đình được 3 tháng. Lập gia đình được 3 tháng rồi. Lấy chồng đúng không chị? Lấy chồng gì ạ? Chồng. Dạ. Rồi chị làm công việc gì? Chị thì cùng 2 mẹ con đều về bệnh tím cả hai, mà lấy giấu giếm con chứ. Không dám nói với con, sợ con biết đấy. Con ấy buồn. Mà có từng lúc mẹ kiểu đi không được cái mà cũng phải lo lắng để giúp đỡ cho con, không thì con không biết lấy gì ăn cả. Có từng lúc nói chung đi không được mà cũng phải chịu khó làm để lo cho con hàng ngày. Chị bệnh tim vậy thì bây giờ chị làm công việc gì có tiền? Kiểu là kiểu làm đánh dây nhám chứ mà lấy chị cũng nói chung là thu nhập một tháng được có 1 triệu bạc thôi, bởi chị ốm luôn ấy không có thể làm được. 1 tháng 1 triệu đồng hả? Mà lấy đi lấy thuốc cho con 1 năm 1 tháng phải mất 1,5 triệu. Bởi vì cháu cũng bị bệnh tím, với hàng ngày cũng phải uống thuốc. Thế bây giờ là sức khỏe của 2 mẹ con thì là như thế nào hả chị? Thì có lúc 2 mẹ con ốm cả 2 năm trên giường, nói gì thậm chí cho cũng không biết lấy gì để ăn cả. Bởi vì là mẹ ốm thì không xoay sở được, thì 2 mẹ con thì ăn với tôm, mà mẹ thì phải ăn cháo gà sống qua ngày đỡ đấy, khi nữa bị dày kiếm được vài chục đấy, khi nữa lấy đi mua về cho con ăn. Thế từ khi nào thì chị biết là cháu cũng bị bệnh tim giống như chị? Bởi vì cháu là đẻ ra được 3 ngày là kiểu bị không thở được, thì đến khi chị là đem lên huyện khám, họ nói là cháu bị hơi, sau đó về cũng thở được, cái chị đưa vào bệnh viện tỉnh thì họ nói là cháu bị bệnh tim bẩm sinh. Sau xin được tiền phẫu thuật thì lúc đó là phẫu thuật toàn bộ ở trong viện Trung ương Huế 2 tháng, mà lấy tiền phẫu thuật là họ cho đủ là 35 triệu, chứ lo tiền tổn phí là mẹ phải mang con đi xin khắp nơi để cái đó phải đủ được tiền phẫu thuật cho con, vì là ăn uống ở trong viện Trung ương Huế. Sau đó là con đi về được 2 năm, con bị 2 năm là mổ được cái nữa, mẹ kiểu ốm biệt chứ mẹ đi khám đó họ nói là mẹ bị tim, rồi là cái lúc đó mẹ giấu con chứ không dám nói cho con biết, sợ con lo sợ đến mẹ giấu, đến lúc là con là lấy mẹ giấu cái bệnh án đó, con lấy được nhầm đi, 2 đứa rất là buồn đi. Sau đó là động viên mẹ nói là giờ mẹ đừng có lo cho con ở bên cạnh mẹ, chứ mà đôi lúc là mẹ cứ sợ nếu mà một đứa con mà khỏe mạnh thì đừng đợi cho bên đi lấy một đứa con gái thứ hai bị bệnh tím rồi, chứ đôi lúc mẹ cũng biết mẹ đi lúc nào cả thì cũng không biết nơi nâng từ mốc ạ. Đúng rồi, thật ra bệnh tim là một bệnh rất là tốn tiền luôn. Dạ. Bây giờ cả 2 mẹ con bị bệnh như vậy nữa. Con ơi, chị con có hỗ trợ gì cho con không? Dạ không. Không có hả? Mỗi lần mà mẹ con khóc vậy thì con làm gì? Con thật là buồn. Con buồn. Con có an ủi động viên mẹ gì không? Dạ có. 2 mẹ con cứ khóc hoài như vậy luôn hả con hả? Dạ vâng. Rồi ăn mì tôm hoài vậy sao có sức khỏe được? Dạ, bây giờ không khóc thì cũng không biết làm thế nào anh ạ. Bởi vì thực sự nếu mà hoàn cảnh như thế này cũng rất là khó, quá khó luôn, gần như là không còn một cái cách nào khác cả. Nhưng mà bên ngoại, bên nội thì có ai hỗ trợ gì không? Thì bên nội bên ngoài kiểu 4 ông bà nội ngoài đều mất 3, nếu có một 3 năm thì cùng đến 80 tuổi rồi, mà giờ cũng không làm được cái gì nữa cả, mà em nội thân cũng không có ai nữa cả. Rồi 2 vợ chồng con chị cũng không có hỗ trợ gì được hả? Không, con gái thì mới xây dựng gia đình thì cũng rất khó khăn, cũng chờ chồng của con gái cũng làm thuê, cũng không có tiền để mà hỗ trợ. Hôm nay chúng ta chứng kiến 3 hoàn cảnh quý vị. Một gia đình ở Yên Thành, một gia đình ở Đức Thọ, một gia đình ở Nghi Lộc. 3 gia đình với 3 màu sắc khác nhau, mà màu sắc nào nó cũng đen cả, nó tối quá. Chính vì thế nên chúng tôi mời cả 3 gia đình đến đây để chúng tôi có thể chia sẻ những khó khăn đó, thương họ rất nhiều hơn nữa. Hãy cùng chia sẻ quý vị. Trên màn hình hiện nay đang hiện lên số tài khoản của mỗi gia đình, quý vị có thể chia sẻ vào đó. Còn bây giờ trong khuôn khổ chương trình, chúng tôi sẽ giúp họ để vượt qua thử thách chương trình. Xin mời cả 3 gia đình ta sẽ chuẩn bị để đến với thử thách đầu tiên của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Thưa quý vị, ngay bây giờ thì Thanh Hương và Tuấn Tú sẽ đến với thử thách của chương trình để giành lấy quyền ưu tiên cho 3 gia đình luôn. Đây là quyền ưu tiên, nếu các bạn chiến thắng các bạn sẽ có quyền ưu tiên này. Quyền ưu tiên này sẽ giúp cho 3 gia đình đỡ vất vả hơn trong những thử thách của họ.
Nếu mà không có quyền ưu tiên này có đôi khi là gia đình sẽ thua cuộc luôn. Đơn giản là như vậy. Thật ra cái áp lực của các bạn cũng rất là lớn nha. Chúng ta có nhiệm vụ là làm 10 cái gói bánh này. Đó, mỗi người 5 gói, mỗi gói 100g. Chỉ cần vào giống cái gói là được rồi. Tú 5 gói, Thanh Hương 5 gói là xong. Nhưng thời gian nó chỉ có 1 phút 30 giây thôi. Thật ra các bạn phải làm nhanh, thật là nhanh mới kịp. Còn không nhanh không kịp là chúng ta thất bại, là chúng ta không có quyền ưu tiên này. Không có quyền ưu tiên này mà ba gia đình thua là các bạn chịu trách nhiệm. Dạ. Đơn giản vậy ha. Dạ. Khi buộc xong 10 bịch, chúng ta ăn luôn 10 cái quẩy thì mới chiến thắng. Dạ. Chuẩn bị 5 rồi anh ơi. 4 3 2 1 làm. Ôi. Rồi, cố lên, nhanh nhất có thể. Nhanh lên. Gì vậy Hương? Ôi trời ơi, anh ơi, cái gì đây? Mở một ra bên đây. Không, cái tay móc thì mới cần phải đeo thôi. Nhanh lên, nhanh nhất có thể. Nhanh lên rồi cân. Đủ 100g bỏ ra đây. Xong 5 bịch mình buộc lại là xong. Nhanh lên. 15 giây rồi, chưa có bịch nào hết. Một bịch. Ôi trời ơi, tan nát bịch bánh luôn rồi. đâu ra em đủ thôi. 1 2. Buộc đi. Buộc xong rồi ăn nha. Em đủ thôi. Một bịch cuối cùng, còn 15 giây nữa. Tú, nhanh lên rồi mở hộp ra rồi đi. Ra rồi anh ơi. Nhanh lên nào. 10 giây. Buộc nhanh lên rồi ăn đi. Ăn 10 cái quẩy. Cô nhanh lên. 7 giây nữa. Ăn trời. Thôi. Được rồi. 5 giây cuối cùng. Ê, xong anh ơi. Buộc đồng đội đi. Trời ơi, ăn cắp bịch không buộc nữa. Nhanh. Buộc nhanh lên. Rồi ăn đi Tú. Phải hai anh em mình cùng chơi mà đúng không? Em buồn nha. 1 5 4 3 2 1. Ê! Đủ 10 rồi á. Con mình làm nào mà thấy ít nhỉ? Dư rồi. Dư rồi quý vị ơi, thoải mái rồi. Chúc mừng Tuấn Tú và Thanh Hương. Như vậy là chúng ta hỗ trợ gia đình một phần khó khăn nào đó. Bây giờ mình mở luôn, quyền ưu tiên là gì luôn. Vỗ tay lớn lên nào. Mở ra lên. Ưu tiên là gì? Giảm 5kg đi. Yeah. Thưa quý vị, như vậy là chắc chắn thử thách của gia đình sẽ được giảm đi rất là nhiều. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Xin mời. Mãn gia đình Việt xin chào tất cả bà con Nghi Lộc thân yêu. Bà con ơi, chúng ta đã sẵn sàng ủng hộ 3 gia đình ngày hôm nay không à? Chúng ta cho Tuấn Tú cùng với Thanh Hương một tràng vỗ tay thật lớn đi nè. Hôm nay chúng ta sẽ giúp đỡ 3 gia đình để vượt qua những khó khăn trong cuộc sống bằng những thử thách của chương trình. Thử thách đầu tiên mà em Hương, em Đạt và em Sen phải vượt qua đó là mình gọt dưa lê. Gọt hết dưa lê đó với thời gian càng nhanh càng tốt, thời gian càng thấp chúng ta có cơ hội chiến thắng càng cao. Để xem đội nào sẽ là đội bước vào vòng trong nhé. Các con rõ nhiệm vụ của mình chưa? Dạ rồi. 3 tình nguyện viên sẵn sàng chưa? Mặt sao buồn quá vậy? Cười tươi lên nào, cười tươi lên. Cổ động viên đặc biệt là Thanh Hương với Tuấn Tú đâu rồi? Rồi, cảm ơn Thanh Hương và Tuấn Tú với thử thách riêng để dành quyền ưu tiên cho 3 gia đình. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu xem đồng hồ. Mời Hương Sen. Dạ số 0. Số 0. Số 0, tất cả số 0. Khi chú Linh bắt đầu á là tất cả di chuyển và làm nhiệm vụ của mình nha. Chuẩn bị. Thời gian dành cho 3 đội bắt đầu. Cố lên, cố lên. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Đem về làm lại nha. Không được, đi trở lại. Quay lại đi. Rồi. Trời ơi, cố gắng đi qua nào. Đem lê về đây, đem hết về đây, sau đó mình gọt thôi. Cố lên. Lê Nghi Lộc nha, Lê Nghi Lộc rất là ngon nha quý vị. Lê Nghi Lộc rất là ngọt, ăn mát nữa. Đừng rơi nữa, phí quá. Cố lên nào. Gọt cẩn thận tay nha con. Cẩn thận. Đúng rồi, gọt cẩn thận cái tay nha Hương.
Con gọt cái gì vậy? Tan nát quả lê rồi. Đây gọt khủ đi nào. Rồi chưa? Rồi, yeah. Một đội. Cố lên Đạt ơi. Đội thứ hai là đội của Đạt. Đạt ơi, cố lên Đạt ơi. Cố lên. Láng đi nào. Được rồi, được rồi, được rồi. Tiếp đi. Xong rồi vậy là được rồi đó. Đừng có kỹ quá, được rồi, vậy được rồi. Được rồi, để xuống thôi. 2, 4, 5, trái nữa, một quả nữa. Go. Đội thứ hai. Một quả cuối cùng. Cố lên. Hương Sen cố lên. Hương Sen cố lên. Rồi, xong. Ây da, như vậy là chúng ta vừa vượt qua những cái thử thách rất là khó khăn ha. Đầu tiên là tạm dẫn đầu là đội của Thanh Hương. Yeah. Đội của Tuấn Tú là đội tiếp theo. Tuấn Tú cố lên. Tuấn Tú là fan ruột của con đó nha Đạt. Đây rồi. Đội thứ ba tuy rằng nó hơi chậm chút xíu nhưng cũng đã thành công rồi, và đội của Hương Sen. Yeah. Và bây giờ chúng ta sẽ công bố kết quả của 3 đội. Thử thách đầu tiên, đội của Thanh Hương với số thời gian là 5 phút 20 giây. Yeah. Đội của em Đạt 5 phút 56 giây. Và đội của Hương Sen là 6 phút 12 giây. Mỗi đội chúng ta cách nhau một khoảng thời gian không xa lắm, thành ra các con cố gắng. Ở thử thách thứ hai chúng ta phải chinh phục được nó nha. Thưa quý vị, nãy giờ tôi thấy rằng Tuấn Tú với Thanh Hương cổ vũ rất là nhiệt tình. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với thử thách dành riêng cho Tuấn Tú và Thanh Hương. Mới ông ra đời, mới ông ra đời. Chúc mừng cả 3 gia đình đã vượt qua thử thách đầu tiên. Trước khi đến với thử thách thứ hai thì bây giờ chúng ta sẽ có một quyền ưu tiên nữa dành cho 3 gia đình mà Tuấn Tú cũng như Thanh Hương phải vượt qua. Hồi nãy mình vượt qua ăn bánh quẩy rồi ha. Còn bây giờ đơn giản không ăn phần nữa. uống nước đúng không anh? Đúng Ăn rồi, bánh xong giờ mình uống nước à? Không có uống nước. Bây giờ là mình cầm cái ly này. Đó, mình đứng đây, Thanh Hương đứng bên kia. Làm sao mình bỏ hết vô đây. Đó. Bỏ hết vô đây. Đó. Ồ. Bỏ vô đây. Đó. Anh làm siêu đấy hả? Chơi tốt em chơi luôn đi anh. Trông có vẻ dễ nhưng mà bọn em chứ chắc đã dễ thế. Không, chân Tuấn Tú dài hơn, tay Tuấn Tú dài hơn, Thanh Hương cái gì cũng dài hơn nữa. Nhưng mà thủ đoạn của em dài hơn nên là anh cũng phải cẩn thận. Thủ đoạn nhiều hơn đúng không? Đó, trời ơi. Cũng được mà. Anh ơi, chân em không dài nhưng tay em rất dài anh ạ. Vậy tôi dời xa lên chút xíu. Không, đấy là em với đấy, phải cố đấy anh. Rồi, chuẩn bị. Thời gian 1 phút 30 giây dành cho Tuấn Tú và Thanh Hương. Bắt đầu. Quá dễ dàng. Dễ quá. Rất dễ. Quá dễ. Đúng rồi. Đây. Đó. Đúng rồi. Đó. Dễ lắm. Không được rồi. Không được rồi. Khó nhở. Anh ơi. Tiếp tục đi. Hay anh em mình, anh đi sang đây giữ tay cho em đi, bởi vì mình làm chung với nhau được mà. Anh ơi. Trời ơi. Anh siêu quá anh ơi. Quá giỏi luôn. Thiệt ra cái thử thách này quá thuận lợi với hai người. Tay dài chân dài hai người dễ quá thôi. Không anh ơi, nó là trí tuệ. Trí tuệ. Anh à, em tư duy kỹ lắm mới chơi được như thế đây. Chúc mừng hai bạn nhá. Rồi bây giờ chúng ta rút quyền ưu tiên thôi Tuấn Tú. Rút ra. Đây ạ. Giảm 5 quả bóng. Quý vị, đó là phần giảm của thử thách thứ hai. Còn bây giờ chúng ta muốn thử thách đó như thế nào? Mời quý vị đến với thử thách dành cho cả 3 gia đình trong ngày hôm nay. Mới ông ra đời. Thưa quý vị, bây giờ sẽ là giây phút căng thẳng. Những cái giây phút hết sức là căng thẳng với cả 3 gia đình. 3 gia đình sẽ tham gia thử thách này. Nếu như chúng ta có thời gian thấp nhất cộng với thời gian ban đầu, cộng hai thời gian lại, thời gian nào thấp nhất, gia đình đó sẽ bước vào vòng rút logo của chương trình. Ở logo đó cũng có khá nhiều giải thưởng. Có logo 5 triệu, 10 triệu, 20, 30, 40, 50, 60, 70 triệu vân vân. Còn nếu đội nào có thời gian cao hơn thì đội đó sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Nếu đội nào có thời gian cao nhất luôn
đội đó sẽ nhận được giải thưởng là 15 triệu đồng. Bây giờ Trung Linh có 3 cái cây que này, rút thẻ. Ai mà rút cây dài nhất á là thi trước, cây dài ít hơn á là thi nhì, cây này ngắn nhất là thi thứ 3. Đồng ý không? Dạ đồng ý. Rồi cho nó công bằng nha. Rồi đây, ai rút trước? Wow, cái như là dài nhất rồi sao ấy. Dài nhất là thi trước rồi. Rồi cây còn lại của Hương Sen. Rồi. Hương Sen hình như là cho chú xem nào. Hai cây đỏ nhau, cây nào dài nhì nào? Cây tuấn tú sao ngắn như vậy? Như vậy là Hương Sen sẽ thi cuối cùng. Còn Thanh Hương sẽ thi thứ 2. Còn Đạt sẽ thi đầu tiên nhá. Rồi tất cả sẵn sàng. 2 đội còn lại chúng ta vào vị trí cổ vũ. Nhiệm vụ các bạn là chúng ta sẽ lấy bóng, đi qua chướng ngại vật này, đi qua đây, đi qua đây, để cái bóng lên đây. Bạn sẽ dùng cái đòn bẩy này, bạn sẽ bật quả bóng lên, quả bóng bay qua bên kia, hứng quả bóng. Hứng được chưa? Dạ. Rồi làm sao mà chúng ta có được 20 quả bóng với thời gian thấp nhất nha. Dạ. Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Ôi, ok, mạnh hơn chút. Làm lại được không? Đổi. Mạnh lên. Đó. Vô. Mạnh lên con, mạnh lên nữa nha. Mạnh lên nữa. Mạnh lên. Trời ơi, hay quá. Đúng rồi đó. Mạnh lên. Vô. Rất hay. Được rồi. Mạnh lên. Không được bước vào ngoặt nha, Hương nha. 16. Hay lắm. 16 rồi. 17. 18. Không được rồi. Mạnh lên con, mạnh lên nữa. 10. Còn 2 quả nữa. 19. Một quả cuối cùng. Mạnh lên con. 20. Ok. Được rồi. Chúng ta chỉ tính những cái bóng mà không phạm quy thôi. Và bây giờ thì Đạt đã có 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Chúc mừng. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình thứ 2. Em Đạt đã vượt qua thử thách của chúng tôi. Còn bây giờ thì tới con ha. Con cũng sẽ làm như vậy. Vấn đề là mình thi thứ 2 thì mình cố gắng có kinh nghiệm nhiều hơn, mình làm nhanh hơn thôi. Ai nhanh nhất người đó thắng. Đơn giản là vậy. Rồi, mình có thay đổi vị trí không? Dạ có ạ. Hôm nay em sẽ tiếp sức cho đồng đội của em, cũng như là đồng đội của em sẽ tiếp sức lại cho em. Thì là hai anh em sẽ hoán đổi vị trí cho nhau, cho nó công bằng. Rồi. Dạ. Một chút thôi. Một chút nhá. Một chút thôi. Khi nào mà em không cố được thì anh sang đỡ em nhá. Rồi. Lúc đấy anh sẽ đỡ em. Ok. Rồi, vào vị trí. Bà con cổ vũ cho bạn em à. Rồi, tất cả mọi vị trí. Thời gian bắt đầu. Di chuyển nhanh lên không luôn. Đó, mạnh lên cho con, mạnh lên. Đúng rồi. Nhanh lên. Nhanh nhất có thể. Mạnh lên. Đúng rồi, hay quá. Cố lên Hương ơi. Cố lên. Cố lên. Trái thứ 3. Cố lên. Cố lên Hương ơi. Trời ơi. Trời ơi. Mạnh lên con. Mạnh lên xíu nha. Mạnh lên chút con ơi. Rồi. Ok. Đúng rồi. Hương ơi, đổi đi Hương ơi. Đổi. Chạy đi. Chạy nhanh lên, đổi nhanh lên. Cố lên. Nhanh lên xíu nữa. Nhanh lên. 16. Hay lắm. 4 quả nữa. 17. Hay lắm Hương. 18. 19. Đây cuối cùng. Trời ơi. Cố lên anh ơi. Cố lên. Một cái nữa. 20. Yeah. Mời gia đình cuối cùng. Hương Sen sẽ là đội tham gia thử thách cuối cùng. Sau đó chúng ta sẽ cộng thời gian của các đội lại, xem đội nào có thời gian thấp nhất.
Cảm ơn sự nỗ lực của Tuấn Tú cùng với Thanh Hương. Hương Sen xem đồng hồ cho chú Quyền Linh. Số 0. Số 0 rồi, con vào vị trí đi. Chuẩn bị. Nào, 1, 2, 3 bắt đầu. Cố lên. Không được bước qua đây sẽ bị thu bóng lại. Mạnh lên con. Mạnh lên một xíu nữa, mạnh lên một xíu nữa thôi. Một cái. Mạnh lên con gái. Có vẻ Thanh Hương rất là thuần thục trong cái việc đón bóng nha. Có đổi không? Tuấn Tú mệt rồi đó. Đổi anh ơi, có đổi không? Đổi Tú đi. Nó quả đổi nha. Mệt rồi đó, Tuấn Tú mệt rồi, tội nghiệp. Nhanh lên. Ai không được. Cố lên. Ôi. Thanh Hương rất là khôn nha, rất là lành luôn. Cố lên. Cố lên, cái cuối cùng, quả cuối cùng, mạnh lên. 20. Yeah. Yeah. Những cố gắng nỗ lực các bạn đã đem rất là nhiều niềm vui trong ngày hôm nay. Nhưng mà tôi thấy Thanh Hương là hơi bị khéo đấy ha. Chúng ta kiểm tra thôi. 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 19 hả? Rớt quả hả? Thế ủa sao thiếu một trái? Nó rơi dưới anh à? 20. Thưa quý vị, như vậy là đồng hồ của Hương Sen cũng đã dừng lại. Chúng ta đã có 3 thử thách dành cho 3 gia đình rồi. Còn bây giờ chúng ta chuẩn bị đến với giây phút rất là hồi hộp. Đó là công bố kết quả xem đội nào sẽ nhận được 15 triệu đồng, đội nào nhận được 20 triệu và đội nào bước vào vòng rút logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Xin mời. Mái ấm gia đình. Thưa quý vị, khi mới đến chương trình thì chúng tôi thấy toàn là những giọt nước mắt, toàn là sự khổ đau nó bao trùm luôn. Và khi vượt qua thử thách thì tôi thấy toàn là những giọt mồ hôi đổ xuống. Đó là những giọt mồ hôi của Tuấn Tú, của Thanh Hương. Và tôi thấy rất nhiều niềm vui đã thể hiện bằng nụ cười. Cảm ơn những giọt mồ hôi của các bạn đã tạo nên những niềm vui trong chương trình ngày hôm nay. Đó là hạnh phúc mà chúng ta đã dành cho cả 3 gia đình ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Còn bây giờ chúng ta sẽ công bố kết quả dành cho 3 đội. Gia đình có số thời gian cao nhất đó là 8 phút 54 giây. Gia đình có thời gian kế tiếp là 8 phút 47 giây. Nghĩa là thua có 7 giây thôi. Gia đình về nhất là 7 phút 58 giây. Bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình đầu tiên nhận giá trị giải thưởng 15 triệu đồng. 8 phút 54 giây là gia đình của em Đạt. Chúc mừng. Dạ, chúc mừng bà. Bây giờ bà có 15 triệu đồng đó, bà thấy vui không? Vui ạ. Vui không? 15 triệu đồng bà sẽ làm gì? Bà dành cho cháu học. Dành cho cháu học ha. Con thấy vui không nào? Nói Tuấn Tú với cô Hương nghe đi, con vui không? Rất vui ha. Con có hứa gì với chú Tuấn Tú với cô Thanh Hương không nào? Con hứa con sẽ học thật giỏi. Học thật giỏi. Ngoài ra con còn nhận phần quà của chú Tuấn Tú với lại cô Thanh Hương nữa. Dạ. Chúc cô chú sẽ trao cho con luôn, với lại anh của con luôn. Chảy máu hết tay. Chảy máu tay rồi hả? Rồi tội nghiệp Thanh Hương không? Chảy máu tay rồi đó. Rồi con thấy sao? Con cảm ơn chú Tuấn Tú với cô Thanh Hương đi. Con cảm ơn chú Thanh Tú và cô Thanh Hương. Bà ơi, chúng con đã chơi cố gắng hết sức mình rồi. Dạ, chúng con có bao nhiêu là chúng con chơi hết sức bấy nhiêu. Thì được cái thời gian như thế này thì dù là nhanh hay là chậm thì cũng mong bà hiểu và thông cảm cho chúng con. Và con không biết nói gì hơn là xin chúc bà thật nhiều sức khỏe. Và hai em sẽ học thật tốt để lúc nào bà cháu cũng ở bên cạnh nhau và có một cái cuộc sống bình an nhất ạ. Cảm ơn cô nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình về Nhi. Nhận được 20 triệu đồng. Còn hai gia đình em Thanh Hương hay là em Hương Sen
hồi hộp thưa quý vị. Thật ra chúng tôi muốn gia đình nào cũng về nhất cả, nhưng mà trong cuộc thử thách thì chúng ta phải có về nhất, về nhì, về ba thôi quý vị. Đó là cộng thêm một số may mắn nữa. Gia đình về nhì trong ngày hôm nay với số thời gian là 8 phút 47 giây. Gia đình về nhất là 7 phút 58 giây là gia đình của em. Của em Thanh Hương. Chúc mừng. Như vậy là gia đình về nhì nhận giá trị giải thưởng 20 triệu đồng là gia đình của em Hương Sen. Chị sẽ nhận được 20 triệu đồng. Cảm giác của chị ngay lúc này như thế nào? Chị cũng rất là vui, mong muốn của chị được thêm một ít để sửa nhà, mà từng đó thì đối với chị quá nhiều lắm, mà lấy sửa nhà trong lúc đó từng đó chứ chị không biết làm thế nào cả. Rồi con thấy vui không Hương Sen? Dạ con thấy số tiền cũng rất là lớn. Con nói gì với chú Tuấn Tú với cô Hương đi. Con rất cảm ơn chú Tuấn Tú và cô Thanh Hương. Rồi. Thực ra là chú cũng cố gắng hết sức rồi đấy. Đến đoạn cuối là cái chân của chú nó không nhấc lên được nữa rồi. Nhưng mà chú vẫn cố gắng. Có thể là chưa đạt được đúng như cái gì mà chú mong muốn đâu, với cô Thanh Hương mong muốn đâu. Nhưng mà con chỉ cần biết là các cô các chú ở đây đã cố gắng hết sức rồi. Hy vọng là con sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn nhé. Và luôn luôn cố gắng nhìn về phía trước này, học thật là giỏi này, để cho mẹ vui này, cho những người xung quanh, bạn bè và tất cả mọi người trong gia đình được vui nhé. Cảm ơn chị. Chúc mừng gia đình Hương Sen. Và gia đình sẽ bước vào vòng rút logo, đó là gia đình của diễn viên Thanh Hương. Rồi, chị cảm giác thế nào hả chị? Dạ em rất vui ạ. Đừng khóc chị. Bây giờ mình không khóc nữa, cố gắng vui lên nào. Bây giờ ấy, lên. Em nghĩ là chị nên thật là vui. Bởi vì chỉ có vui thì mới ra được logo vui thôi. Nếu mà bây giờ mà chị khóc cái này mà ra logo buồn thì em cũng buồn lắm. Bởi vì mọi người đã cố gắng hết sức. Và rất là hy vọng là chị chỉ cần thêm một chút may mắn nữa thôi để có được cái số tiền thưởng thật là lớn. Đúng rồi. Tôi rất là hy vọng như thế ạ. Thanh Hương, con thấy thế nào? Dạ con cảm giác rất vui. Rất là vui, con cười tươi lên rất là xinh ha. Rồi, con gái nè, con vui không con? Dạ có. Hai con gái rất bây là giờ xinh mới thấy luôn. cười nè. Lúc đầu chưa thấy cười, giờ cười rồi, xinh quá. Tôi nghĩ rằng trên bước đường của những con trẻ ở đây cũng sẽ có sự dõi theo của khán giả truyền hình, dõi theo của tất cả mọi trái tim nồng ấm để san sẻ tình yêu thương của các con. Hy vọng rằng các con sẽ có thêm nhiều động lực, nhiều cái niềm vui trong cuộc sống hơn nữa. Chúc mừng cả ba gia đình. Còn bây giờ chúng ta theo chân gia đình của em Thanh Hương đến với vòng rút logo của Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Mình đã vượt qua rất nhiều khó khăn rồi. Không lẽ vòng cuối cùng này mình không cố gắng vượt qua sao, đúng không Tuấn Tú? Đúng không Thanh Hương? Đúng không Thanh Hương nhỏ? Dạ. Con rất là bản lĩnh luôn. Chú thấy con rất là bình tĩnh. Và khi con cười lên rất là tươi luôn. Và cố gắng giữ cái bản lĩnh đó con nha. Nhiệm vụ các bạn là gì? Các bạn sẽ dùng chân để lấy cái vòng này. Đó. Sau đó chúng ta rồi, chúng ta cho vào đây. Đó. Anh ơi, dắm ở cái này có được không anh? Không được. Cho anh vừa dắm mà. Quy định là không được dẫm vào. Có dẫm chút cũng không sao. Chút nha anh nha. Mình giữ thăng bằng không ngã được anh nhá. Đúng rồi. Quan trọng là đừng để nó vượt qua 10 phút là được. Dạ. Trước sau gì cũng có tiền cả. Nhưng mà vượt qua 10 phút là không có tiền. Dạ. Nhớ chưa? Dạ. Tất cả sẵn sàng chưa? Thời gian dành cho cả 3 người chơi. Bắt đầu. Rồi đi, lấy đi. Nhận lại. Đúng rồi Hương. Đúng rồi đó. Hay lắm. Thôi còn nghe không? Rồi. Thấy đi. Thôi không được rồi. Không được luôn. Cố gắng lên. Mình cứ lấy hết đi rồi mà hắn nhặt cho con gái. Mình lấy hết trên đây đi nha, rồi hắn nhặt nha. Mới có 2 cái thôi. Vô. Không được. Qua luôn, vượt qua luôn. Hay lắm. Nào. Vô. Hay quá. Nhanh lên nào.
Ráng lên. Chừng nào hết vòng ở đó ta lấy vòng trên đây nha. Không được rồi. Vô. Rồi. Cố lên, nhanh lên. 4 cái nữa. Ráng lên. 4 cái nữa. Khó quá. Nhanh lên. Con ném đi, con ném đi. Đi. Vô. Nhanh lên. Anh ơi đây. Nhanh lên. Ôi ơi. Ôi ơi. Vô. Vô. Hay quá. Xa vậy mà các bạn thấy vô hát hay thiệt. Vỗ tay cho Tuấn Tú, Thanh Hương. Tuấn Tú giờ chỉ có thở thôi. Đó giờ có bao giờ vất vả giờ Tuấn Tú. Anh ấy có mệt mỏi gì đâu anh nhở? Em có cảm Quá giác bình thường luôn đấy. Em vừa đi tham dự SEA Games xong. Đá mà bằng 3 trận đá bóng ấy. Thú vị và cuối cùng thì cả ba đã thực hiện được thử thách của chương trình. Chúng ta vỗ tay thật lớn đi. Cảm ơn tình cảm của họ dành cho gia đình cuối cùng. Bây giờ đồng hồ đã dừng lại 3 phút 40 giây. Và gia đình con nhận được 3 logo của chương trình. Đúng không? Thưa quý vị, 3 logo chương trình Mắm Gia Đình Việt. Để xem họ rút được bao nhiêu tiền. Mời quý vị theo dõi câu chuyện cuối cùng ngày hôm nay. Mãi ông ra đời, mãi ông ra đời. Thưa quý vị, cái nắng nào thì nó cũng tan dần đúng không? Cái nóng nào là nó cũng hết. Và đến bây giờ tự nhiên trời lại mát mẻ. Những cái cơn gió thoảng qua làm chúng ta rất là hạnh phúc. Và hạnh phúc hơn nữa là chúc mừng cho gia đình của anh Thanh Hương đã đến với vòng rút logo với 3 cái logo của May Ấm Gia Đình Việt. Ngày hôm nay không biết là gia đình em có may mắn hay không, nhưng đầu tiên chúng tôi phải cảm ơn Thanh Hương với lại Tuấn Tú đã đem rất nhiều may mắn đến gia đình của Thanh Hương. Các bạn đã hỗ trợ cho gia đình của hai em trước, mỗi gia đình là 15 và 20 triệu đồng cùng với những món quà của các bạn. Cảm ơn rất nhiều điều đó. Còn bây giờ ta sẽ có 3 logo. Xin mời chị chọn logo đầu tiên. Số mấy? Chọn là cái logo nào nào? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chị thấy cái số nào là số may mắn nhất với chị? Số 4 ạ. Số 4. Số 4. Mở số 4. Rồi chị qua đây nào. Tất cả. Hy vọng trong này là có 100 triệu đúng không anh? Có. Ôi 100 triệu đi. Cổ vũ đi 100 triệu nào. 100 triệu. 100 triệu. 100 triệu. 100. Nào con kéo đi. 100 này. Vào một tí nhá. 100. Không rồi, nhiều không vào. Không nữa rồi. Hệ thống vật liệu xây dựng Watson Home. Nhiều. Ui, anh cứ còn số 0 nữa. Vậy hả? Em thấy luôn. Nhiều số 0 anh ạ. Không nữa rồi. Không nữa đi. Không nữa đi. Không nữa. Ôi bảng còn nhiều lắm anh ơi. Bảng vẫn còn dài anh ơi. Bảng còn dài. 2, 3. Rút. 10 triệu. 10 triệu bật. 10 triệu đồng. 10 triệu là được không anh? Được. Cũng được con ạ. Bây giờ mình có 10 triệu đồng rồi đó. Thấy chưa? Cũng được. Nhưng tất cả chấp nhận hết. Rồi, còn một số nữa. Nào mình chọn đi, số mấy? Số này lớn rồi con. Dạ số 5. Số 5 hả? Chị số 5 đồng ý không? Số 5. Số mấy Hương? Số 5 được. Số 5 luôn, mở số 5 luôn. Cổ vũ đi. 100 triệu nào. Anh Tú, tiếp sức anh ơi. Tiếp sức nhá. Anh ơi, lên tiếp sức đi anh. Em cầm máu anh Tú mới kia nhá. Con túm máu cô đi. Rất nhiều tiền rồi. Cho nên là con ơi, bây giờ con cho chú kéo nhá. Được không? Nào. Nào, kéo nào. Nào. 100. Không này. Hệ thống vật liệu xây dựng và nội thất Watson Home. Không này. Này, chú có kinh nghiệm mà chơi game sâu lắm này. Này, không này. Cảm nhận là có khả năng là 100 triệu cái này. Không nữa đi. Rồi. Nữa đi. Phải là không. Số này phải là số 0 này. Không này. Rồi. Số này mà không phải số 0 nữa thì phải liên hoan. Em chắc chắn là phải hơn rồi anh ơi. 1, 2, 3. 10 triệu là 20 triệu. Nhiều giải 10 triệu anh, em tưởng có một giải thôi chứ. Nhiều số 10 quá. Rồi, bây giờ còn số cuối cùng. Chị chọn đi. Nào. Bây giờ chắc là chị đi. Chị đi, chị nói bây số giờ mấy đi. chị chọn đi. Hai cháu đã tư vấn rồi. Số mấy? Theo em ấy
Còn là mình cứ gia đình là số 1, cho nên là mình cứ số 1 mà chơi. Theo chị thấy thế nào? Dạ. Chúng ta bắt đầu làm lại từ đầu, một cuộc sống mới, một trang sử mới, một cách sống mới, một túi tiền mới. Là bắt đầu bằng số. Mở số 1. Số 1. Rồi. Run quá anh ơi. Em sợ quá anh ơi. Thanh Hương ra đi. Anh ơi, thôi cái trách nhiệm này anh làm một mình đi. Không ai sợ lắm rồi. Tuấn Tú cho Thanh Hương đi. Dạ vâng. Em căng thẳng quá. Đây nào. Vâng em nha. Lần này em phấn khởi, em xích ở đến đây. Xích vào đây nha. 2, 3 4, 2 3. Số này là chắc chắn rồi này. Làm được đúng không anh? 2, 3. Anh em tôi làm được. Làm được không? Ra cố luôn lên, em. cố lên. Ra luôn nha. 2, 3, cố lên. 3. Con hoa sen 60 triệu đồng. Cảm ơn mọi người. Wow. Chúc mừng. Chúc mừng chị nha. 60 triệu đồng. Đẹp không? Tuyệt vời. Áp lực quá. Chưa bao giờ cuộc đời tôi lại áp lực như thế. Và Tuấn Tú thấy sao? Cuối cùng thì cảm giác sao nào? Quá vui. Quá vui. Cái lúc đấy em thực sự là em run, nhưng mà em cảm giác em lại có một cái niềm tin rất lớn anh ạ. Như kiểu cái lúc đấy mình nghĩ là mình cố gắng mình làm được. Tất cả mọi người, cả ba mẹ con đều cố gắng thì sẽ làm được. Mà đúng là làm được thật. Tuấn Tú ơi, bây giờ thì bớt mệt chưa? Bớt áp lực chưa? Thực sự là khi tham gia chương trình này, đi một quãng đường rất là dài đến đây, chơi những game show vừa rồi, Tuấn Tú cảm thấy rất là mệt. Nhưng khi mà thấy được cái thành quả ngày hôm nay như thế này, và đặc biệt là nhìn thấy những cái nụ cười ở trên môi những đứa trẻ ở đây, thì Tuấn Tú và Thanh Hương đã cảm thấy vô cùng là xúc động và cảm thấy rất là tuyệt vời rồi. Hãy ôm nhau nào. Gia đình ta hãy ôm nhau nào. Thưa quý vị, như vậy là hôm nay gia đình của Thanh Hương nhận được giá trị giải thưởng là 80 triệu đồng. Tuyệt vời. Con vui không nào Thanh Hương? Dạ, con vui. 80 triệu đó. Vui không con? Hai chị em rất là xinh đẹp luôn. Chị hãy tươi cười lên một chút nào. Cảm giác của chị bây giờ thế nào? Dạ rất vui ạ. Với 80 triệu này chị định làm gì? Dạ trước tiên là đem tiền đi chữa bệnh. Chữa bệnh? Đi cho nuôi con ăn học. Rồi ạ. Và tôi nghĩ là cái số tiền nó không dừng lại ở đây đâu. Chúng tôi rất là hy vọng khi khán giả xem truyền hình, khi đã biết được số tài khoản của chương trình, đúng không ạ? Chúng ta hãy cùng đóng góp thêm nữa để cho những cái hoàn cảnh gia đình hôm nay của chúng tôi có được những cái cuộc sống tốt đẹp và tươi vui hơn ở trong tương lai. Rất là cảm ơn quý vị rất là nhiều. Chị ơi, với cuộc sống này không bao nhiêu là đủ cả. Linh nghĩ rằng 80 triệu này nó sẽ làm cho chị bớt đi cái gánh nặng của mình, bớt đi những giọt nước mắt đau khổ, bớt đi những tổn thương trong cuộc sống này. Tất cả vì hai cô con gái xinh đẹp của chị. Rồi hai con sẽ lớn lên trong vòng tay yêu thương của mẹ, của cô Thanh Hương, của chú Tuấn Tú, của rất là nhiều người. Và con sẽ tự hào về người mẹ của con. Rồi đến lúc nào đó con sẽ quay trở lại, sẽ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn hơn tụi con nữa. Chúc mừng hai cô con gái xinh đẹp nha. Hai cô con gái, các con sẽ rất là hạnh phúc khi mà có rất là nhiều người ủng hộ con gia đình ngày hôm nay. Chúc mừng con. Thưa quý vị, đó là những niềm vui cuối cùng trong ngày hôm nay mà gia đình của Thanh Hương. Còn bây giờ, Quỳ Linh xin mời cả ba gia đình chúng ta bước ra sân khấu để tiếp tục nhận giải thưởng của chương trình. Xin mời. Cảm ơn tình cảm của tất cả quý vị khán giả có mặt trong ngày hôm nay. Để động viên cả ba gia đình ngày hôm nay, chúng ta mong mỏi rằng sẽ vơi đi những nỗi buồn, sẽ vơi đi những tổn thương trong cuộc sống, phải có nhiều hạnh phúc hơn nữa. Và thật là tuyệt vời làm sao hôm nay cả ba gia đình đều nhận những phần quà từ chương trình Mắm Gia Đình Việt. Đầu tiên, Quỳ Linh xin mời Thanh Hương sẽ trao cho gia đình của em Đạt. Vâng ạ. Xin phép anh và xin phép tất cả mọi người đang có mặt ở đây thôi. Thì Thanh Hương không biết là ngày hôm nay thì phần thưởng mà Thanh Hương nhận được trong ngày hôm nay là gì. Thì Thanh Hương xin được cảm ơn chương trình rất nhiều đã cho Thanh Hương được đứng ở đây để tham gia chương trình rất là ý nghĩa như thế này. Và cũng xin phép ban tổ chức cũng như chương trình cho phép Thanh Hương được gửi lại toàn bộ cái món quà đó của bản thân Thanh Hương cho ba gia đình ngày hôm nay.
thay lời muốn nói. Mặc dù là Hương không biết con số là bao nhiêu, nhưng mà đó là tấm lòng của Hương. Thì cũng mong rằng là một chút nho nhỏ của Thanh Hương sẽ chia sẻ được với hoàn cảnh đặc biệt của ba gia đình ngày hôm nay. Vâng, và xin được chúc mừng gia đình em Đạt. Dạ, con gửi bà Đạt. Dạ, đây là tấm lòng của con. Dạ, con chúc sức khỏe bà nhé. Dạ, em gửi chị. Hương Sen. Dạ, chúc chị. Rồi, mời Tuấn Tú. Tôi nghĩ là tôi không bỏ phí một giây một phút nào ở chương trình này, khi mà tôi đã tự tin là tôi với Thanh Hương đã hết mình trong chương trình này. Tôi không còn gì ân hận nữa. Tôi chỉ có thấy tiếc rằng tại sao tôi không được tham gia chương trình này sớm hơn, để chúng tôi, những người nghệ sĩ, được đồng hành nhiều hơn nữa với những hoàn cảnh khó khăn ở trên cả nước. Và ngày hôm nay khi về với Nghệ An thì biết được ba hoàn cảnh này, tôi cảm thấy đây là một trong những chương trình ý nghĩa nhất mà tôi đã từng được tham gia. Và chắc chắn rồi, khi về nhà, con của tôi sẽ phải xem chương trình này để hiểu hơn về cuộc sống, hiểu hơn về ý nghĩa ở trong cuộc sống này. Và cái sự chia sẻ là điều rất là quan trọng. Và một lần nữa xin được chúc mừng cho hai mẹ con của bé Hương Sen. Ngày hôm nay đã rất là cố gắng rồi, và mình đã có được giải thưởng 20 triệu đồng của chương trình. Xin chúc mừng. Còn đây là quà của chú Tuấn Tú, của em, gửi tặng cho gia đình. Đây, quà của chú Tú nhá. Rồi, chúc mừng ba bà cháu, quà của cháu. Tôi xin ôm Tuấn Tú một cái. Ôm Thanh Hương một cái nào. Dạ, cảm ơn anh. Thay mặt cho cả ba gia đình, tôi thật sự xúc động với tình cảm của Thanh Hương cùng với Tuấn Tú. Nói với Tuấn Tú là không bỏ một giây nào cả các bạn. Tôi biết là Tuấn Tú, Thanh Hương rất là mệt, có thể nói đến hơi thở cuối cùng luôn á, để có thể đem chiến thắng về cho cả ba gia đình. Điều này làm tôi rất là xúc động với những đồng nghiệp của tôi. Khán giả Nghệ An sẽ nhớ mãi các bạn. Hôm nay mọi người sẽ nhớ mãi các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Và bây giờ món quà có thể là cao nhất dành cho gia đình chiến thắng, đó là gia đình của em Thanh Hương. Chị ơi, hy vọng rằng có điều kỳ diệu sẽ đến với chị. Hy vọng rằng nỗi đau tinh thần, nỗi đau thể xác sẽ không còn nữa. Sẽ có điều kỳ diệu đến với chị. Tôi tin điều đó sẽ xảy ra. Và mong rằng các con sẽ khôn lớn, phải học thật giỏi, để chứng minh với mẹ mình, với tất cả mọi người, về sự nỗ lực của mẹ các con. Rồi đây các con lớn lên, các con sẽ thấy được tất cả những cái điều đã diễn ra trong ngày hôm nay. Hãy nhớ một ngày các con được sống trong trọn vẹn trong tình yêu thương của tất cả mọi người. Cho chú ôm hai con một cái nào. Nhìn chị cười đó, Linh rất là vui luôn. Thật ra thì bệnh thận đó quý vị là một căn bệnh rất là hiểm nghèo. Mỗi ngày chị phải đi chạy thận từng giờ. Nỗi đau đó nó cứ giằng xé một người mẹ bao nhiêu năm nay. Và nỗi đau lớn nhất đó làm sao để lo cho hai cô con gái thế này. Cảm ơn chị đã đem đến tôi những cái động lực trong cuộc sống này. Cho dù cuộc sống có ra sao, cho dù trái đất có đổi thay, thì sự nỗ lực cũng sẽ không bao giờ ngừng lại. Vì con em chúng ta, vì hai cô công chúa xinh đẹp của mình chị nhé. Chúc mừng chị. Xin mời anh Hồ Mạnh Hùng, giám đốc chi nhánh công ty Hoa Sen Nghệ An tại Nam Cấm, sẽ trao 80 triệu đồng cho gia đình. Thay mặt tập đoàn Hoa Sen, thay mặt ban giám đốc nhà máy Hoa Sen Nghệ An, thì cũng gửi đến gia đình bé Thanh Hương phần quà trị giá 80 triệu. Chúc chị và gia đình sớm vượt qua hoàn cảnh khó khăn. Chúc chương trình thành công và giúp đỡ thêm nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn nữa. Thưa quý vị, mỗi gia đình ngày hôm nay đều có khó khăn riêng của họ. Mỗi gia đình ngày hôm nay đều có vất vả của họ. Tôi tin rằng khán giả xem truyền hình sẽ thấy điều đó. Và số tài khoản của mỗi gia đình đang chạy trên màn hình quý vị nhé. Gia đình của em Hương Sen, gia đình của em Đạt, gia đình của em Thanh Hương đang chạy trên đó. Và tôi công bố là đây chỉ số tài khoản duy nhất quý vị nhé. Hãy ủng hộ, chia sẻ với những hoàn cảnh trong mái ấm gia đình Việt. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Cảm ơn tình cảm của quý vị đã dành cho mái ấm gia đình Việt. Chúng tôi sẽ vẫn còn tiếp tục đi khắp mọi nẻo đường đất nước để đem đến những điều tốt đẹp trong cuộc sống này
Chúc quý vị thật nhiều hạnh phúc, bình an, thành công quý vị nhé. Còn bây giờ thì thời gian phát sóng đã hết, chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn Tôn Hoa Sen Mắm Gia Đình Việt, cảm ơn hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home đã đồng hành với chúng tôi. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Goldman thực hiện, được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Quyền Linh, Tuấn Tú, Thanh Hương và ba gia đình sẽ nói lời chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Việt Nguyễn